Tôi và thủ trưởng chồng cùng sống lại một lần nữa. Kiếp trước, khu gia đình quân đội bốc cháy. Tôi và Liễu Như Yên cùng bị kẹt trong biển lửa. Khi tôi nói với anh ấy rằng tôi mang thai 2 tháng, anh ấy do dự rồi chọn cứu tôi trước. Còn Liễu Như Yên thì vì thế mà không thoát ra được. Nhưng anh ấy lại chẳng chút phản ứng với chuyện cô ấy ra đi, chỉ chăm sóc tôi và con gái. Cho đến 20 năm sau, anh ấy cố ý gây tai nạn để cùng tôi rời khỏi thế gian. Hứa Tiểu Lạc, điều hối hận nhất đời này của anh là đã cứu em trước. Mở mắt ra, tôi trở lại ngày cháy khu gia đình. Tôi định cầu cứu như kiếp trước, nhưng lại nghe thấy thủ trưởng chồng ở ngoài hét lên. Hứa Tiểu Lạc là người nhà quân nhân, cô ấy có ý thức, tự nguyện hy sinh bản thân. Bây giờ mọi người dồn sức cứu Liễu Như Yên. Lúc này tôi mới nhận ra, Lê Thành Châu cũng sống lại rồi. Khói nóng hừng hực ập tới, tôi không trụ nổi, quỵ xuống đất. Ngọn lửa lập tức bao vây tôi. Cách một bức tường, Lê Thành Châu chỉ liếc nhìn tôi một cái nhàn nhạt, rồi lập tức cõng Liễu Như Yên rời đi không ngoảnh lại. Anh ấy thật sự sống lại như tôi. Và giờ đây, để bù đắp tiếc nuối vì không cứu được Liễu Như Yên, kiếp này anh ấy chọn từ bỏ tôi và đứa con 2 tháng trong bụng. Thủ trưởng, lửa cháy quá lớn, chúng tôi không vào được. Tiếng ồn ào từ bên ngoài vọng vào. Mọi người nghe lệnh tôi, lập tức rút lui. Kế hoạch cứu bác sĩ Liêu đã hoàn thành. Còn Hứa Tiểu Lạc, cô ấy có ý thức hy sinh bản thân. Tim tôi chợt thắt lại. Kiếp này anh ấy để tôi không thoát khỏi đám cháy. Nhờ ý chí mạnh mẽ, tôi bò dậy từ mặt đất. Dựa vào ký ức kiếp trước, tìm ra một lối thoát đã bị lửa bao trùm. Tôi nín thở, cắn răng chịu đau vì đôi chân bị bỏng. Quyết tâm lao qua. Dù chỉ vì con gái, kiếp này tôi không thể bỏ mạng được. Chẳng biết chạy bao lâu. Tứ chi đau nhức, tôi kiệt sức ngã xuống. Mau cứu người, Hứa Tiểu Lạc còn sống. Lấy nước đây. Từng xô nước mắt dội lên người tôi. Ý thức và cảm giác của tôi dần trở lại. Mau đưa người lên xe, tới bệnh viện. Tôi được mọi người vội vàng đặt lên cáng, đưa tới xe cứu thương, nhưng Lê Thành Châu lại đẩy Liễu Như Yên vào xe trước. Bác sĩ Liễu bị thương rồi, đưa cô ấy đi bệnh viện trước, những người khác đợi chút. Anh ấy lạnh lùng nói, đồng chí Hứa bị thương nặng hơn, bác sĩ Liễu chỉ bị nhẹ thôi. Lệnh của tôi không phải lệnh sao? Lê Thành Châu thô bạo ngắt lời, đừng lo cho cô ấy không sao đâu. Nói xong, anh ấy lên xe cứu thương, đi cùng Liễu Như Yên rời khỏi. Ánh mắt thương cảm của mọi người đổ dồn về tôi. Có người tốt bụng không chịu nổi, tự nguyện dùng xe kéo đưa tôi tới bệnh viện. Tôi hôn mê ở viện 3 ngày 3 đêm. Trong thời gian đó, Lê Thành Châu không hề ghé thăm. Đến khi bệnh viện gửi hơn chục giấy đòi tiền viện phí, yêu cầu tôi thanh toán, tôi nhờ người gọi Lê Thành Châu đến trả tiền. Đến ngày thứ 5 anh ấy mới chịu ghé nhìn tôi. Đi cùng anh ấy là Liễu Như Yên. Kiếp này được cứu ra, cô ấy trên người không chút dấu vết bỏng. Ngay cả chân bị trẹo cũng đã lành hẳn. Cô ấy xách mấy hộp đồ bổ đắt tiền, mặc một chiếc váy mới. Chiếc váy đó tôi nhận ra, hàng cao cấp ở cửa hàng ngoại thương, một chiếc bằng nửa năm lương của tôi. Tiền đâu? Tôi khó nhọc lên tiếng. Khói dày đặc làm bỏng khí quản và thực quản tôi. Giờ mỗi hơi thở đều là nỗi đau đớn. Lê Thành Châu lập tức sa sầm mặt. Sao? Anh dùng tiền mua đồ bổ cho bác sĩ Liễu? Em lại không chịu nổi à? Con cố tình nhờ người làm ầm lên trước mặt anh. Tôi bất lực siết chặt ga giường. Đau đớn từ vết thương khiến tôi khẽ rên lên. Đừng giả vờ nữa. Lê Thành Châu mỉa mai. Liễu Như Yên xách đồ bổ bước tới trước mặt tôi, nở nụ cười đắc ý. Ôi, tiếc thật đấy. Mấy món bổ này là anh Thành Châu mua cho tôi đấy. Không hợp với chị đâu. Nhưng tôi sắp chuyển đến ở cạnh nhà chị rồi. Cô ấy cong môi cười. Đây cũng là ý của anh Thành Châu, để tiện chăm sóc sức khỏe cho anh ấy, nhân tiện chăm sóc luôn cho chị. Tôi bất ngờ nhìn sang Lê Thành Châu. Anh ấy đầy cưng chiều nhìn Liễu Như Yên. Chuyện này đã quyết rồi. Chọn ngày tốt để chuyển qua. Khu gia đình đội chỉ cấp nhà cho cán bộ đã kết hôn, mà sắp xếp cho Liễu Như Yên độc thân ở cạnh nhà. Có thể thấy Lê Thành Châu đã tốn bao công sức. Xem ra anh ấy quyết tâm bù đắp tiếc nuối từng mất Liễu Như Yên. Tôi cười khổ. Chăm sóc tôi thật sao? Hay để tiện cho hai người gặp gỡ nhau? Lê Thành Châu khựng lại một chút, phản ứng lại. Anh ấy lập tức kéo Liễu Như Yên ra sau lưng. Cô ấy là đồng đội của anh ấy nghiến răng nói. Dẹp cái ý nghĩ xấu xa của em đi. Anh và Liễu Như Yên chỉ là tình đồng đội trong sáng.
Kiếp trước tôi từng tin lời anh ấy nói. Ngây thơ nghĩ rằng anh ấy chỉ thích quan tâm đời sống của Liễu Như Yên. Nhưng anh ấy vì cô ấy mà hối hận suốt 20 năm. Thậm chí muốn dùng mạng tôi đổi mạng cô ấy. Thấy tôi im lặng, Lê Thành Châu mất kiên nhẫn, trực tiếp nắm tay Liễu Như Yên, rời khỏi phòng bệnh, từ đó không ghé thăm tôi nữa. Ngày xuất viện, ngoài trời tuyết rơi dày đặc, không ai đón, tôi đành mượn đôi nạng. Chuẩn bị tự về nhà, vừa tới cổng viện, một đồng chí nhỏ đứng chặn trước mặt. Đồng chí Hứa, chị xuất viện hôm nay đúng không? Tôi gật đầu, đúng vậy. Là thủ trưởng Lê bảo em tới. Cậu ấy cười hì hì, thủ trưởng. Hôm nay giúp bác sĩ Liễu chuyển nhà, bảo em tới báo chị, hôm nay xuất viện. Nhân tiện ghé chợ mua ít món ngon, về làm tiệc mừng nhà mới cho bác sĩ Liễu. Tôi lập tức cứng người tại chỗ. Hóa ra anh ấy biết hôm nay tôi xuất viện, nhưng vẫn chọn giúp Liễu Như Yên chuyển nhà. Tôi nở nụ cười chua xót, chống nặng chậm rãi đi về. Gió tuyết quá lớn, đường hơn chục cây số, tôi mất cả ngày mới lê về nhà. Thấy tôi về, Lê Thành Châu mặt mày tối sầm. Em cố tình gây khó cho Liễu Như Yên à? Bảo em mua rau, em lại lang thang ngoài đường, để cô ấy đợi cả ngày. Em nghĩ gì vậy? Đừng trách chị ấy. Lỗi tại tôi. Liễu Như Yên đầy vẻ tủi thân. Do tôi chưa chuẩn bị tốt. Là lỗi của tôi. Chồng tôi quay sang an ủi cô ấy, mắt đầy dịu dàng. Không liên quan đến em, là cô ấy tâm tư không ngay thẳng. Hôm nay không thể để em chịu thiệt, anh dẫn em đi ăn ngoài. Liễu Như Yên cong môi, đắc ý nhìn tôi. Tôi lạnh cóng toàn thân, chẳng còn tâm trí để ý đến sự khiêu khích của cô ấy. Dùng chút sức cuối cùng về phòng, cuốn chặt chăn, mơ màng ngủ thiếp đi. Chẳng biết ngủ bao lâu, tôi bị tiếng bước chân gấp gáp đánh thức. Tôi dậy mở cửa, nhưng cảnh trước mắt khiến máu tôi như đông lại. Chồng tôi say rượu, nắm tay Liễu Như Yên. Cho anh nắm thêm chút nữa, anh không muốn em đi. Liễu Như Yên em ấp nói. Anh xem, sau này ngày nào em chẳng gặp được. Anh đi đâu em theo đó. Mãi mãi bên anh. Được được, em không được đổi ý nhé. Lê Thành Châu hôn lên trán cô ấy một cái thật sâu. Tuôn trào nỗi nhớ nhung kìm nén suốt 20 năm. Tôi lặng lẽ đóng cửa lại. Cảm giác buồn nôn trào lên cổ họng. Không kìm được, tôi nôn khan vài tiếng. Con yêu, đợi mẹ chút nhé. Tôi xoa bụng nhỏ, tự an ủi. Đợi mẹ khỏe lại, mẹ sẽ đưa con rời khỏi đây. Tôi âm thầm tính toán thời gian rời đi. Còn 5 tháng nữa, 5 tháng sau, tôi sẽ dự thi đại học với tư cách thí sinh tự do. Kiếp trước tôi thi không tốt, chỉ đậu một trường đại học bình thường. Đó cũng là tiếc nuối cả đời tôi. Trời đã cho tôi cơ hội làm lại. Lần này tôi muốn thử sức vào thành Bắc. Mấy tháng tiếp theo, tôi vừa học vừa dưỡng sức khỏe. Thời gian trôi qua nhanh như chớp, nhưng người chồng luôn thờ ơ với tôi, đêm nào cũng ở lại nhà Liễu Như Yên. Đến một tuần trước kỳ thi đại học, đột nhiên anh ấy mang đồ bổ và đồ chơi về nhà. Anh đã mời bác sĩ từ thành phố về. Nhân lúc rảnh, em đi mờ sắc một chút đi, sẽ đỡ đau khi sinh con. Tôi ngạc nhiên lắm. Không ngờ anh ấy còn nhớ kiếp trước tôi sinh con khó. Suýt nữa mất mạng trên bàn mổ. Tôi chua xót không chịu nổi. Dù anh ấy không yêu tôi, ít ra vẫn thương con gái. Em sẽ đi. Sáng hôm sau, tôi đến bệnh viện huyện xếp hàng sớm. Một người ở khu gia đình chen tới hỏi tôi. Chị Thành Châu ơi, nghe nói chị bán suất thi đại học rồi. Khu khác bán suất cao được cả 1.000 đồng. Chị bán được bao nhiêu? Đầu tôi u đi một tiếng. Khu gia đình chỉ có một suất thi tự do. Tôi vất vả thi đỗ hạng nhất mới giành được. Sao có thể dễ dàng bán đi chứ? Tôi chưa bán, sao anh biết? Tôi hoảng hốt, bối rối hỏi. Liễu Như Yên khoe khắp nơi. Cô ấy sắp đi thi đại học, chị không biết sao? Cùng một khu. Cô ấy không dùng suất của chị, thì dùng của ai? Tim tôi thắt lại. Tôi vội từ bệnh viện huyện chạy về nhà. Khi tìm được Lê Thành Châu, anh ấy đang cùng bạn bè tổ chức tiệc tiễn Liễu Như Yên đi thi. Thấy tôi đến, mọi người đều không vui. Lê Thành Châu, sao anh dám đưa suất của tôi cho cô ấy? Tôi kìm nén tức giận, hỏi anh ấy, cô ấy xứng đáng vào đại học hơn em. Ánh mắt Lê Thành Châu rơi xuống bụng tôi. Em chỉ cần dưỡng thai cho tốt, chăm sóc con, là một người mẹ tốt. Vào đại học không phải việc em nên nghĩ. Nhưng đây là suất tôi thi được. Anh không có quyền. Anh là chồng em, anh đương nhiên có quyền.
Anh ấy tức giận đứng dậy, mở cửa, đẩy tôi ra ngoài không thương tiếc. Khi anh còn kiên nhẫn, đừng ra đây làm mất mặt nữa. Cánh cửa đóng sầm một tiếng thật mạnh. Kiếp trước dù chỉ học đại học thường, nhưng nhờ tấm bằng và năng lực chuyên môn, tôi được lãnh đạo coi trọng. Sự nghiệp thuận buồm xuôi gió, nên kiếp này anh ấy sống lại, bằng mọi giá cướp suất đó, để đưa Liễu Như Yên đi thi đại học. Xem ra anh ấy thật sự rất yêu cô ấy. Tôi cười thả một tiếng, đỡ bụng tìm đến lãnh đạo quân khu, đưa cho ông một tờ giấy. Đây là đơn xin ly hôn của tôi. Tôi muốn ly hôn với Lê Thành Châu. Lãnh đạo mặt mày khó coi. Tiểu Lạc, cô sắp sinh rồi. Giờ đòi ly hôn sao nổi. Vợ chồng cãi nhau đầu giường, hòa cuối giường. Mang bụng bầu ly hôn thì ra thể thống gì. Dù tôi đồng ý, cấp trên khác cũng không duyệt. Tôi lắc đầu. Cuộc hôn nhân này nhất định phải chấm dứt. Anh ấy lấy suất thi đại học của tôi đưa cho Liễu Như Yên. Lãnh đạo sững người một chút. Ông nghiến răng nói. Cái gì? Thật quá đáng. Tiểu Lạc, cô về ôn thi đi. Chuyện cô và Lê Thành Châu, tôi sẽ báo cáo cấp trên ngay. Nếu đúng như vậy, cuộc hôn này chắc chắn cho cô ly. Ngày thi đại học, tôi chuẩn bị chứng minh thư và bút. Đến trường thi, cô đến làm gì? Ngoài phòng thi, Lê Thành Châu đang đưa Liễu Như Yên đi thi. Thấy tôi, anh ấy kinh ngạc, mắt tròn xoe. Không phải đã bảo cô không cần đến sao? Tôi bình tĩnh lấy chứng minh thư ra. Chứng minh của tôi là thật, của cô ấy là giả. Cô ấy không có tư cách vào phòng thi. Liễu Như Yên mặt trắng bệch. Cô ấy không ngờ tôi là một chứng minh giả, đặc biệt để Lê Thành Châu lấy trộm đưa cô ấy. Cô vu khống tôi. Cô ấy vừa lo vừa giận, mắt liếc về phía tôi. Nhân lúc tôi không để ý, cô ấy bất ngờ khiến tôi ngã. Tôi ngã nhào xuống đất. Cô ấy sắp sinh rồi, mau đưa đi viện. Liễu Như Yên cố ý hét lên. Không, không sao, tôi ổn. Nhìn đám người nhanh chóng vây quanh, tôi hoảng loạn, dù ngã đau, nhưng con trong bụng vẫn bình yên. Lê Thành Châu mặt lạnh băng lao vào đám đông, nắm chặt tay tôi. Tôi là chồng cô ấy sắp sinh thật. Đưa ngay đến viện mổ lấy thai. Chỉ cần đưa tôi vào viện, tôi chắc chắn sẽ lỡ kỳ thi hôm nay. Đoán được ý đồ của anh ấy và cô ấy, tôi thấy ghê tởm vô cùng. Không, tôi không sao, tôi thi được. Tôi cố gắng vùng vẫy. Chị, đừng gắng gượng nữa. Liễu Như Yên giật mạnh chứng minh thư từ tay tôi, mắt ánh lên vẻ đắc ý. Đi sinh con quan trọng hơn, con thi đại học, để tôi thay chị nhé. Đừng lãng phí suất thi. Nói xong, cô ấy ra hiệu cho chồng tôi. Lê Thành Châu hiểu ý, phớt lờ tôi giãy giụa, đưa tôi lên xe, ra lệnh cho tài xế chuẩn bị khoa sản mổ ngay. Nhất định để vợ tôi sinh hôm nay. Anh ấy không đợi được, tôi bị nhốt trong xe anh ấy. Chỉ biết tuyệt vọng đập cửa sổ cầu cứu, nhưng chẳng ai đến giúp tôi. Liễu Như Yên cố tình bước tới cửa xe, vung vẩy chứng minh thư của tôi. Chị, cứ đợi tin tôi đỗ đại học nhé. Ha ha ha. Nói xong, cô ấy uốn éo bước vào phòng thi. Lê Thành Châu nghiến răng. Em nghĩ em cướp được của Liễu Như Yên sao? Hứa Tiểu Lạc, đây là nợ của em với cô ấy, em phải trả. Đột nhiên một chiếc xe hơi xuất hiện, chặn ngang đường. Mấy vị lãnh đạo bước xuống xe, mặt sát lại, mở cửa xe ra. Nhìn Lê Thành Châu. Hôm nay xem ai dám cướp suất của Tiểu Lạc. Anh lập tức thả Hứa Tiểu Lạc ra ngay.